Trước khi tiếng chuông chùa trở thành âm thanh quen thuộc trong đời sống người Việt, đạo Phật đã đi qua một hành trình rất dài để có mặt trên mảnh đất này. Vậy đạo Phật đã vào Việt Nam từ bao giờ? Có phải Phật giáo chỉ từ Trung Hoa truyền xuống nước ta? Hay đạo Phật đã đến Việt Nam từ rất sớm, qua những con đường khác nhau, qua những bước chân của các vị tăng sĩ, qua những chuyến thuyền buôn, qua những cuộc giao lưu văn hóa âm thầm mà sâu rộng? Ngày nay, khi nhắc đến Phật giáo Việt Nam, nhiều người thường nghĩ đến những ngôi chùa cổ, tiếng chuông chiều, những ngày lễ lớn như Phật đản, Vu Lan, hoặc những lời dạy về nhân quả, từ bi, buông bỏ. Nhưng nếu nhìn sâu hơn, ta sẽ thấy Phật giáo không chỉ là một tôn giáo đã có mặt trên đất Việt. Phật giáo còn là một dòng chảy tinh thần đã đi cùng người Việt qua rất nhiều thế kỷ. Từ những ngày đất nước còn trong thời kỳ giao chỉ, giao châu, đến thời Lý, thời Trần, khi đạo Phật từng giữ một vị trí rất quan trọng trong đời sống dân tộc. Rồi đi qua những giai đoạn thăng trầm, lúc hưng thịnh, lúc lặn xuống. Cho đến thời hiện đại, khi Phật giáo vẫn tiếp tục có mặt trong đời sống của hàng triệu người Việt Nam, từ mái chùa làng quê cho đến những thành phố lớn, từ trong nước cho đến cộng đồng người Việt ở khắp nơi trên thế giới. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu một cách đơn giản, dễ hình dung. Đạo Phật vào Việt Nam từ bao giờ? Phật giáo Việt Nam đã đi qua những chặng đường lớn nào? Và vì sao, sau gần 2.000 năm, đạo Phật vẫn có thể chạm đến tâm hồn người Việt, vẫn giúp con người biết sống thiện hơn, chậm lại hơn, và quay về chăm sóc nội tâm mình nhiều hơn? Để dễ hiểu, chúng ta sẽ nhìn hành trình ấy qua 3 bản đồ. Bản đồ thứ nhất, con đường đạo Phật vào Việt Nam. Bản đồ thứ hai, sự phát triển của Phật giáo qua các thời kỳ lớn trong lịch sử dân tộc. Và bản đồ thứ ba, Phật giáo Việt Nam trong thời hiện đại, từ quá khứ nối đến hôm nay. Trước hết, ta hãy bắt đầu với câu hỏi quan trọng nhất. Đạo Phật vào Việt Nam từ bao giờ? Đây là một câu hỏi tưởng đơn giản, nhưng thực ra không dễ trả lời bằng một mốc năm tuyệt đối. Bởi đạo Phật không đến Việt Nam trong một ngày duy nhất, không phải chỉ qua một vị sư duy nhất, cũng không phải chỉ bằng một con đường duy nhất. Phật giáo đến Việt Nam theo dòng chảy của lịch sử. Có những con đường từ phương Bắc xuống, thông qua sự giao lưu với Trung Hoa. Nhưng cũng có những con đường từ phương Nam và đường biển, thông qua thương nhân, tăng sĩ và những chuyến thuyền đi từ Ấn Độ, Trung Á, Đông Nam Á đến vùng đất Giao Châu xưa. Nói cách khác, Việt Nam không chỉ là nơi tiếp nhận Phật giáo một cách thụ động. Vùng đất Việt xưa từng nằm trên những tuyến giao thương quan trọng, nơi nhiều nền văn hóa gặp nhau. Và chính sự gặp gỡ ấy đã tạo điều kiện để đạo Phật có mặt từ rất sớm. Nhiều tài liệu cho rằng, vào khoảng những thế kỷ đầu công nguyên, Phật giáo đã hiện diện tại vùng đất Việt. Đặc biệt, đến khoảng cuối thế kỷ thứ hai, khu vực Luy Lâu, thuộc vùng Bắc Ninh ngày nay, đã trở thành một trung tâm Phật giáo quan trọng. Nếu nhìn lên bản đồ thứ nhất, ta có thể hình dung như thế này. Một hướng là từ Ấn Độ theo đường biển, qua các tuyến thương mại ở Đông Nam Á, rồi đến vùng Giao Châu. Một hướng khác là từ Trung Hoa đi xuống, thông qua quá trình giao lưu văn hóa, chính trị và tôn giáo trong nhiều thế kỷ. Hai dòng ảnh hưởng ấy gặp nhau trên đất Việt. Và Luy Lâu trở thành một điểm hội tụ rất đặc biệt. Luy Lâu không chỉ là trung tâm hành chính, kinh tế, văn hóa của Giao Châu thời xưa. Luy Lâu còn được xem là một trong những trung tâm Phật giáo sớm nhất ở vùng đất Việt. Ở đó có sự hiện diện của tăng sĩ, kinh điển, chùa tháp và sinh hoạt tu học. Chính vì vậy, khi nói đạo Phật vào Việt Nam từ bao giờ, ta có thể trả lời một cách thận trọng rằng đạo Phật đã có mặt ở Việt Nam rất sớm, ít nhất là từ những thế kỷ đầu công nguyên. Và đến khoảng thế kỷ thứ hai, Phật giáo đã có dấu ấn khá rõ tại vùng Luy Lâu, Giao Châu. Điều này rất đáng suy ngẫm, bởi nó cho thấy Phật giáo không phải là điều gì xa lạ mới đến với người Việt sau này. Đạo Phật đã đi vào đất Việt từ rất sớm, khi dân tộc ta còn đang trong những giai đoạn hình thành bản sắc, vừa tiếp nhận văn hóa bên ngoài, vừa gìn giữ cội nguồn riêng của mình.
Nhưng đạo Phật khi đến Việt Nam đã không đứng tách rời khỏi đời sống. Đạo Phật đi vào chùa làng, vào tín ngưỡng dân gian, vào nếp sống hiền hòa, vào lòng hiếu thảo, vào cách người Việt đối diện với khổ đau, mất mát, chiến tranh và vô thường. Đó là lý do Phật giáo Việt Nam không chỉ mang màu sắc kinh điển. Phật giáo Việt Nam còn mang hơi thở của làng quê, của mái đình, của tiếng chuông chùa, của người mẹ đi chùa cầu an cho con, của người con thắp nén hương, tưởng nhớ cha mẹ, của những người bình dị, tìm nơi nương tựa tinh thần trong lúc cuộc đời nhiều biến động. Bây giờ, chúng ta bước sang bản đồ thứ hai. Bản đồ về sự phát triển của Phật giáo Việt Nam qua các thời kỳ lớn. Sau khi có mặt từ rất sớm, Phật giáo dần dần phát triển trên đất Việt. Nhưng giai đoạn đặc biệt quan trọng phải kể đến là khi đất nước bước vào thời kỳ độc lập tự chủ sau nhiều thế kỷ bắc thuộc. Từ thời Đinh, Tiền Lê, rồi đặc biệt là thời Lý và thời Trần, Phật giáo có vai trò rất lớn trong đời sống tinh thần và văn hóa dân tộc. Thời Lý thường được xem là một trong những thời kỳ Phật giáo hưng thịnh nhất trong lịch sử Việt Nam. Nhiều vị vua thời Lý kính trọng Phật Pháp, trọng dụng các vị thiền sư cho xây dựng chùa tháp và xem đạo Phật như một nền tảng đạo đức giúp ổn định lòng dân. Ở thời ấy, chùa không chỉ là nơi tu hành. Chùa còn là nơi học chữ, nơi sinh hoạt văn hóa, nơi gắn kết cộng đồng. Các vị thiền sư không chỉ ngồi trong núi sâu. Nhiều vị còn tham gia khuyên vua, giúp nước, góp phần vào đời sống chính trị, giáo dục và văn hóa. Nhưng điều quan trọng nhất không phải là Phật giáo từng có địa vị cao hay thấp. Điều quan trọng là tinh thần Phật giáo đã thấm vào cách trị nước, cách sống và cách nhìn con người. Từ bi, khoan dung, hướng thiện, biết sợ nhân quả, biết thương dân, biết lấy đạo đức làm gốc. Những điều ấy đã góp phần tạo nên một thời kỳ văn hóa khá rực rỡ. Sang thời Trần, Phật giáo Việt Nam tiếp tục có một dấu ấn rất đặc biệt. Đó là sự ra đời và phát triển của thiền phái Trúc Lâm Yên Tử. Khi nhắc đến Trúc Lâm, người ta thường nhớ đến Phật Hoàng Trần Nhân Tông. Ngài là một vị vua đã cùng dân tộc đi qua những cuộc kháng chiến lớn, rồi sau đó rời bỏ ngai vàng, lên núi Yên Tử tu hành, trở thành vị tổ của thiền phái Trúc Lâm. Điểm đặc biệt của Trúc Lâm là gì? Đó là tinh thần nhập thế. Tu không có nghĩa là rời bỏ cuộc đời một cách lạnh lùng. Tu là biết sống giữa đời mà không bị đời cuốn trôi. Tu là biết làm tròn trách nhiệm với gia đình, với đất nước, với con người, nhưng trong tâm vẫn giữ được sự tỉnh thức, khiêm nhường và sáng suốt. Tinh thần ấy rất gần với người Việt. Bởi người Việt không nhìn đạo Phật như một điều quá xa vời. Người Việt thường học Phật từ những điều rất đời thường. Một lời nói bớt làm người khác đau. Một hành động biết nghĩ cho người khác. Một lần nhẫn nhịn để gia đình bớt tổn thương. Một lần biết quay về nhìn lại chính mình thay vì trách móc cuộc đời. Đó cũng là Phật Pháp. Sau thời Lý, Trần, Phật giáo Việt Nam có lúc không còn giữ vị trí trung tâm như trước. Đặc biệt từ thời Lê, Nho giáo dần trở thành hệ tư tưởng quan trọng trong tổ chức nhà nước và giáo dục. Phật giáo lùi dần khỏi vai trò chính trị cung đình. Nhưng điều đó không có nghĩa là Phật giáo biến mất. Trái lại, đạo Phật vẫn sống rất sâu trong dân gian. Chùa làng vẫn còn đó. Tiếng chuông chùa vẫn ngân. Người dân vẫn đến chùa lễ Phật, nghe kinh, cầu an, cầu siêu, làm việc thiện, tưởng nhớ tổ tiên. Đây là một điểm rất quan trọng khi hiểu lịch sử Phật giáo Việt Nam. Có những giai đoạn Phật giáo rực rỡ ở tầng lớp triều đình. Có những giai đoạn Phật giáo lặn xuống trong chính trị. Nhưng trong lòng dân, đạo Phật vẫn âm thầm tiếp tục. Giống như một dòng nước ngầm. Không phải lúc nào cũng ồn ào, nhưng vẫn nuôi dưỡng mảnh đất tinh thần của người Việt qua nhiều thế hệ. Khi nhìn trên bản đồ thứ hai, ta sẽ thấy Phật giáo Việt Nam không phát triển theo một đường thẳng đơn giản. Nó có những giai đoạn đi lên, có những giai đoạn lắng xuống. Có lúc gắn với trung tâm chính trị ở Thăng Long, Hoa Lư, Yên Tử. Có lúc lan về các làng quê, hòa vào đời sống dân gian.
có lúc tiếp nhận ảnh hưởng từ Trung Hoa, có lúc tiếp xúc với Ấn Độ, Đông Nam Á, có lúc mang đậm màu sắc Thiền tông, có lúc Tịnh độ, Mật giáo, tín ngưỡng dân gian và các hình thức tu tập khác cùng tồn tại trong đời sống Phật tử. Chính sự mềm mại ấy làm nên nét riêng của Phật giáo Việt Nam. Không khô cứng, không chỉ nằm trong sách vở, mà đi vào đời sống bằng sự gần gũi, linh hoạt và thấm đẫm tình người. Bây giờ, chúng ta bước sang phần thứ 3. Các mốc lớn của Phật giáo Việt Nam hiện đại. Nếu phần đầu là câu hỏi đạo Phật vào Việt Nam từ bao giờ, phần giữa là hành trình Phật giáo qua các triều đại, thì phần này giúp chúng ta nối lịch sử ấy với đời sống hôm nay. Từ cuối thế kỷ 19 sang đầu thế kỷ 20, Việt Nam bước vào nhiều biến động lớn. Đất nước chịu ảnh hưởng của thời kỳ thuộc địa, xã hội thay đổi mạnh, giáo dục, báo chí, tư tưởng mới bắt đầu lan rộng. Trong bối cảnh ấy, Phật giáo Việt Nam cũng đứng trước nhu cầu tự nhìn lại mình. Làm sao để chùa không chỉ là nơi lễ bái? Làm sao để Phật tử hiểu giáo lý rõ hơn? Làm sao để tăng ni được đào tạo bài bản hơn? Làm sao để Phật Pháp không bị hiểu lầm là mê tín, mà được nhìn như một con đường đạo đức, trí tuệ và chuyển hóa khổ đau? Từ những câu hỏi đó, phong trào chấn hưng Phật giáo đã xuất hiện mạnh mẽ vào đầu thế kỷ 20, đặc biệt trong những thập niên 1920 và 1930. Nhiều hội Phật học được thành lập, nhiều tạp chí Phật giáo ra đời. Nhiều vị tăng sĩ, cư sĩ quan tâm đến việc giảng dạy giáo lý, in kinh sách, mở trường, tổ chức tu học, đưa Phật giáo trở lại gần hơn với đời sống trí thức và xã hội. Đây là một mốc rất quan trọng. Bởi từ đây, Phật giáo Việt Nam hiện đại không chỉ tiếp tục nếp chùa truyền thống, mà còn bắt đầu đi vào con đường tổ chức, giáo dục, truyền thông và hoằng pháp theo những hình thức mới. Sang giữa thế kỷ 20, đất nước tiếp tục trải qua chiến tranh, chia cắt và nhiều biến động xã hội. Phật giáo cũng chịu ảnh hưởng sâu sắc từ hoàn cảnh ấy. Nhiều tổ chức Phật giáo ra đời trong các vùng miền khác nhau. Nhiều vị tăng ni, cư sĩ tham gia các hoạt động giáo dục, từ thiện, cứu trợ, chăm sóc cộng đồng, vận động hòa bình và gìn giữ đạo Pháp. Ta không cần đi quá sâu vào từng biến cố trong video này. Nhưng có một điều cần nhớ. Phật giáo Việt Nam hiện đại đã đi qua rất nhiều thử thách. Và sau những thử thách đó, đạo Phật vẫn tiếp tục hiện diện. Năm 1981, Giáo hội Phật giáo Việt Nam được thành lập, đánh dấu một bước tổ chức quan trọng của Phật giáo trong thời kỳ hiện đại. Từ đó đến nay, Phật giáo Việt Nam tiếp tục phát triển với nhiều hoạt động, hoằng pháp, giáo dục tăng ni, từ thiện xã hội, nghi lễ, văn hóa, nghiên cứu Phật học, xây dựng chùa viện và kết nối với Phật giáo quốc tế. Nhưng nếu chỉ nhìn Phật giáo qua tổ chức, ta vẫn chưa thấy hết đời sống thật của đạo Phật. Bởi Phật giáo Việt Nam hôm nay còn hiện diện trong rất nhiều hình thức gần gũi. Một người trẻ tìm đến thiền để bớt căng thẳng. Một người mẹ niệm Phật cầu bình an cho gia đình. Một người con về chùa mùa Vu Lan để nhớ ơn cha mẹ. Một người sau biến cố cuộc đời bắt đầu học về nhân quả, vô thường, buông bỏ. Một nhóm Phật tử cùng nhau làm thiện nguyện. Một người bình thường giữa thành phố ồn ào, học cách dừng lại trước cơn giận để không làm tổn thương người thân. Tất cả những điều ấy đều cho thấy Phật giáo vẫn đang sống trong đời sống hôm nay. Nếu nhìn trên bản đồ thứ 3, ta có thể hình dung Phật giáo Việt Nam hiện đại không chỉ nằm ở một vùng. Ở miền Bắc có những trung tâm cổ như Bắc Ninh, Hà Nội, Ninh Bình, Yên Tử. Ở miền Trung có Huế, một vùng đất rất đậm dấu ấn chùa chiền, nghi lễ và văn hóa Phật giáo. Ở miền Nam có Sài Gòn, miền Tây, các ngôi chùa của người Việt, người Hoa, người Khmer, cùng những truyền thống tu học đa dạng. Rồi từ Việt Nam, Phật giáo theo bước chân người Việt đi ra nhiều quốc gia khác. Ở Mỹ, Úc, Canada, Pháp, Đức và nhiều nơi trên thế giới vẫn có những ngôi chùa Việt. Vẫn có tiếng chuông chùa. Vẫn có lễ Vu Lan. Vẫn có những khóa tu tiếng Việt.
Vẫn có những người con xa quê tìm về đạo Phật như tìm về một phần cội nguồn tâm linh của mình. Nhìn như vậy, ta sẽ thấy hành trình của Phật giáo Việt Nam không chỉ là lịch sử của chùa tháp hay tổ chức. Đó còn là lịch sử của tâm hồn người Việt. Một tâm hồn đã đi qua nhiều biến động, nhưng vẫn luôn cần một nơi để quay về. Quay về với lòng từ bi. Quay về với nhân quả. Quay về với sự tỉnh thức. Quay về với câu hỏi rất căn bản. Mình đang sống như thế nào? Mình đang gieo những nhân gì? Mình có đang làm khổ mình và làm khổ người khác bằng chính suy nghĩ, lời nói và hành động của mình hay không? Đến đây, chúng ta có thể tóm lại hành trình hôm nay. Thứ nhất, đạo Phật đã vào Việt Nam từ rất sớm, qua nhiều con đường giao lưu khác nhau, cả đường biển từ phương Nam và đường bộ, đường văn hóa từ phương Bắc. Thứ hai, Lùi Lâu ở vùng Bắc Ninh ngày nay là một trung tâm rất quan trọng trong giai đoạn Phật giáo sớm ở Việt Nam. Thứ ba, Phật giáo phát triển mạnh trong các thời kỳ độc lập, đặc biệt là thời Lý và thời Trần, với dấu ấn sâu sắc của thiền phái Trúc Lâm Yên Tử. Thứ tư, dù có lúc thăng trầm, Phật giáo vẫn không rời khỏi đời sống người dân Việt Nam, mà tiếp tục sống trong chùa làng, trong lễ nghi, trong đạo hiếu, trong niềm tin nhân quả và trong nếp sống hướng thiện. Thứ năm, bước sang thời hiện đại, Phật giáo Việt Nam tiếp tục chuyển mình qua phong trào chấn hưng, các tổ chức Phật giáo, hoạt động giáo dục, hoằng pháp, từ thiện và sự lan tỏa trong cộng đồng người Việt khắp nơi. Vậy sau cùng, hiểu lịch sử Phật giáo Việt Nam để làm gì? Không phải để chúng ta tự hào một cách hời hợt. Cũng không phải để tranh luận hơn thua về một mốc thời gian. Mà để thấy rằng, đạo Phật đã đi cùng người Việt qua một hành trình rất dài. Và trong hành trình ấy, điều quý nhất không chỉ là những ngôi chùa cổ, những pho tượng đẹp, những triều đại hưng thịnh hay những trang sử lớn. Điều quý nhất là tinh thần Phật Pháp vẫn còn có thể giúp con người hôm nay sống chậm lại, hiền thiện hơn, bớt sân giận hơn, biết thương cha mẹ hơn, biết quý nhân duyên hơn và biết nhìn đời bằng con mắt từ bi hơn. Nếu ngày xưa, đạo Phật đi vào Việt Nam qua những con đường biển, con đường giao thương, con đường văn hóa, thì hôm nay, đạo Phật đi vào lòng người bằng một con đường rất gần, con đường của sự tỉnh thức. Khi ta biết dừng lại trước một lời nói nóng giận, khi ta biết xin lỗi sau một lần làm người khác buồn, khi ta biết giúp một người đang khó khăn, khi ta biết buông bớt tham lam, oán trách, hơn thua, khi ta biết nhìn lại chính mình thay vì chỉ nhìn lỗi của người khác. Lúc ấy, Phật Pháp không còn là điều xa xôi trong quá khứ. Phật Pháp đang có mặt ngay trong đời sống hôm nay. Và có lẽ, đó cũng là lý do sau gần 2.000 năm, đạo Phật vẫn còn gắn bó sâu sắc với người Việt. Bởi đời người thì luôn có khổ đau. Nhưng nếu biết nhìn lại, biết tu sửa, biết gieo nhân lành, biết sống bằng từ bi và trí tuệ, thì ngay giữa cuộc đời nhiều biến động này, chúng ta vẫn có thể tìm thấy một con đường bình an. Mong rằng qua video hôm nay, bạn đã có một cái nhìn tổng quan, dễ hiểu hơn về hành trình Phật giáo Việt Nam. Từ câu hỏi đạo Phật vào Việt Nam từ bao giờ, đến 3 bản đồ giúp ta hình dung dòng chảy lịch sử và những mốc lớn nối Phật giáo Việt Nam từ quá khứ đến hiện tại. Nếu bạn thấy nội dung này hữu ích, hãy đăng ký kênh Nhân Quả An Lành để cùng nhau tìm hiểu Phật Pháp căn bản, lịch sử Phật giáo Việt Nam, nhân quả đời sống và những lời Phật dạy giúp tâm mình an hơn mỗi ngày. Xin chúc bạn và gia đình luôn thân an, tâm an, biết gieo nhân lành và nhận về nhiều phước lành trong cuộc sống. Nam Mô A Di Đà Phật.